Các bạn, đây là những cái xúc xích mình những cái đấy xúc xích mình đã làm xong rồi nè các bạn. Các bạn thấy rất là hấp dẫn ha. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời tất cả các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là xúc xích chay nha các bạn ha. Trước tiên nguyên liệu của chúng ta sẽ cần có là đây là một miếng tàu hũ trắng, mình đã dằn cho nó ráo nước rồi nè các bạn. Đây là 4 miếng tàu hũ ki tươi ha, và 2 miếng tàu hũ ki khô nè các bạn. Gia vị đi kèm thì mình sẽ có đây là 2,5 muỗng đường cát nha các bạn. Đây là 2 muỗng dầu hào chai ha. Còn đây là muối với bột ngọt, mình sẽ sử dụng muối thì mình sẽ sử dụng một muỗng nửa muỗng cà phê, và bột ngọt mình cũng sẽ sử dụng nửa muỗng cà phê luôn các bạn. Ở đây là mình sẽ sử dụng một muỗng canh dầu mè ha, một muỗng canh màu đều á các bạn. Các bạn có thể sử dụng cái màu gất ha, màu dầu gất đó các bạn. Mình ở đây là mình xài màu dầu gất nè. Các bạn không có màu dầu gất thì các bạn có thể sử dụng màu đều cũng được. Ở đây là 2 muỗng canh nước tương ha. Đây là 2 muỗng hạt nêm chay á các bạn. Và đây là những cái miếng vải đặng mà mình miếng gạt á các bạn, gạt cô tông để là mình bó cái phần xúc xích của mình ha. Và đây là cái bó dây lạc nè các bạn, để dành mình bó, mình tạo cái hình những cái đòn xúc xích của mình nha. Giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình. Mình sẽ chuẩn bị một cái nồi nước nóng nha các bạn, để mình luộc cái phần tàu hũ ki tươi của mình ha. Các bạn luộc cái phần tàu hũ ki tươi này thì các bạn luộc trong vòng 20 phút nha. Khi nào mà các bạn luộc thấy cái miếng tàu hũ ki của mình nó mềm và nó dịu á thì mình sẽ vớt nó ra nha các bạn. Luộc được khoảng 10 phút rồi nè các bạn. Các bạn thấy bây giờ mình luộc tàu hũ ki tươi á, cho nên nó rất là mau mềm ha. Và trước khi mà các bạn vớt nó ra ha, thì các bạn sẽ dằn vô đây cho mình một ít muối nha, khoảng chừng nửa muỗng cà phê nửa muỗng muối hạt nè các bạn. Để các bạn để vô đây cái muối vô trong này á, thì mình sẽ vớt cái tàu hũ của mình ra các bạn. Các bạn dằn nó sẽ gõ nước, nó sẽ dễ hơn ha. Đó, bây giờ mình sẽ tắt bếp nha. Tại vì miếng tàu hũ của mình nó mềm thì nó dịu rồi nè các bạn nha. Rồi bây giờ mình sẽ vớt nó ra các bạn. Rồi mình sẽ cho nó ra một cái gỗ ha. Các bạn để cho nó thiệt là ráo nước nha các bạn. Thời gian mình đợi cái phần tàu hũ ki mình luộc hồi nãy các bạn, cho nó ráo gõ nước ha, cho nó nguội ha. Giờ thì mình sẽ đi cắt cái phần tàu hũ ki lá này ra đặng mà mình gói nó nha các bạn. Thì các bạn cứ 2 miếng thì các bạn cứ cắt nó ra làm vừa cái phần cái cuốn xúc xích của mình nha các bạn. Các bạn muốn cuốn cái xúc xích nó bị lớn thì các bạn sẽ cắt nó bị lớn. Hai cái này thì các bạn có thể cắt nó ra làm 8 hoặc là làm 6 ha. Giờ mình sẽ cắt nó ra một miếng thì mình cắt nó ra làm 4, thử coi nó được bị lớn nha các bạn. Cắt nó ra cái tam giác như vậy nè các bạn.
Mình cắt nó thử coi nó được bị lớn. Cắt làm 4 thì nó rất là nhỏ. Mình cắt làm 3 thôi các bạn ơi, cho cái cuốn của mình nó hơi bự gương một xíu ha. Các bạn cắt sắp nó đi. Cái này nó mình để ngoài gió đó, giờ nó hơi bị giòn nè, chứ hồi nãy mình mua về nó rất là mềm. Nè các bạn. Mình sẽ cắt nó ra làm 3 ha. Như thế này là các bạn, là mình vừa nó bị lớn là mình đã vừa cái cuốn rồi đó các bạn. Mình vừa một cái cuốn cái cuốn xúc xích của mình ha. Đó. Thì những cái mà nó bể hoặc là nó cứng như thế này nè thì các bạn có thể cắt bỏ nó ra để mình làm cái khác các bạn. Rồi mình có thể chiên để mình nấu cháo luôn này kia ha. Cái này cũng vậy luôn các bạn, mình cũng sẽ cắt nó ra như vậy luôn. Tàu hũ kỳ lá thì khô thì mình đã cắt ra xong. Bây giờ tới cái phần tàu hũ trắng này mình đã dặn, mình đã cho nó bớt nước rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ bóp nó ra ha. Cho nó dắt, cho các bạn dặn cho nó khô nước ha. Bây giờ mình đã bóp ra. Thì tới cái phần tàu hũ ki hồi nãy mình luộc á nè các bạn, bây giờ mình cũng đã dặn khô rồi, giờ mình sẽ trộn nó vô đây luôn. Cái thau này hơi nhỏ rồi các bạn ơi, lát mình sẽ đổi cái thau lớn hơn ha. Rồi bây giờ mình đã đổi qua cái thau lớn hơn ha. Giờ thì mình sẽ trộn nó nha các bạn. Bây giờ muối với lại bột ngọt nè. Cái này là nửa muỗng cà phê muối ha. Với lại nửa muỗng cà phê bột ngọt mình sẽ trộn nó vô đây luôn. Các bạn trộn cho nó đều ha. Các bạn trộn cho nó đều xong thì mình sẽ đem đi xào nha các bạn. Rồi bây giờ mình đã trộn xong ha. Giờ mình sẽ đem đi xào. Xào đã được rồi nè các bạn thấy nó khô và tơi lên này ha. Nè, nó không có còn cái độ ướt của nước nữa nè các bạn. Thì mình sẽ tắt bếp ha. Đó. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ ra mình cuốn nó nha các bạn. Mình sẽ bắt đầu cuốn rồi các bạn. Trước tiên mình sẽ trải ra một cái miếng khăn như thế này ha. Giờ mình sẽ để bên đây một cái miếng này nè các bạn. Cái này nó hơi dài thì mình sẽ cắt nó bớt nha các bạn. Bỏ nó đi. Những cái cọng như thế này nè, các bạn cũng loại bỏ nó luôn. Để một lát nữa thì mình làm như. Còn những cái cọng này á thì cái viên xúc xích của mình, cái đòn xúc xích của mình, những cái khoanh xúc xích của mình nó sẽ không có mềm hết các bạn. Cái đó này sẽ nó hơi cứng. Bây giờ mình sẽ dùng một cái khăn ướt, mình sẽ lao cho nó như thế này nè các bạn. Các bạn cho nó mềm ha, tại vì cái này thì nó còn khô quá thì nó hơi cứng cứng đó các bạn. Mình lao cho nó mềm nhũn như thế này nè, rồi mình quấn cho nó dễ nha. Nếu mà các bạn không lao như thế này thì các bạn trước khi các bạn quấn thì các bạn có thể nhúng nước trước. Các bạn nhúng nước trước đặng mà nó cho nó mềm á.
Các bạn có thể quấn như thế này ha, hoặc là các bạn quấn ở một cái các bạn vô một cái bọc á, ha, tạo thành một cái hình cái đòn chả cái đòn xúc xích của mình trước, để mình quấn như thế này coi nó có giống như cái đòn xúc xích không nha các bạn. Các bạn quấn càng chặt càng tốt nha, càng chặt thì cái đòn xúc xích của mình nó sẽ càng ngon. Cái này quấn nó không đẹp các bạn, quấn được nhưng mà không có đẹp. Các bạn có thể các bạn để vô trong một cái bọc nhỏ ha, mình tạo một cái hình xúc xích trước, rồi mình sẽ quấn nó sẽ dễ hơn như thế này nha các bạn. Để mình quấn cái cách này cho các bạn xem thử coi nó có được hay không nha. Quấn gì thì rất là khó. Đó các bạn, mình cũng đã quấn được như thế này rồi ha. Bây giờ mình sẽ quấn nó vô trong cái miếng khăn như thế này nè các bạn. Các bạn quấn càng chặt càng tốt nha. Các bạn quấn càng chặt thì cái lần xúc xích của mình nó sẽ càng ngon. Rồi, giờ mình đã quấn xong rồi nè các bạn. Mình sẽ xe hai cái đầu đó lại ha, cho nó dễ các bạn. Như thế này thì nó đã được một cái đòn xúc xích rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ lấy dây mình buộc nha. Mình sẽ cố định cái đầu này trước. Rồi bây giờ mình sẽ quấn nó nha các bạn, quấn cho thiệt chặt nha các bạn. Rồi bây giờ cái đầu này mình cũng sẽ cố định nó lại luôn. Các bạn quấn như thế cho đến hết những cái phần đã được một cái đòn xúc xích rồi đó các bạn. Rồi các bạn quấn như thế cho đến hết cái phần nhân này của mình nha. Các bạn mình đã quấn xong rồi nè. Cái này đòn này đầu tiên cho nên mình đã quấn cộng dây lạc như thế này ha. Còn những đòn này thì mình sẽ không có quấn nè các bạn. Mình chỉ quấn chỉ có 2 đòn thôi. Đó, bây giờ mình đã quấn được cái 7 cái cuốn đó các bạn, 7 cái đòn xúc xích ha. Nhưng mà cái đòn này á các bạn, lúc mà nó hết đó ha, nó còn có bao nhiêu nữa là nó hết đó các bạn, cho nên mình sẽ dồn hết trong cái đòn này, cho nên nó ngắn và nó ú nu rồi bờ nù luôn các bạn. Bây giờ mình sẽ đem đi hấp nha. Mình đã bắt một cái dĩ lên nè, cái rổ lên rồi đó các bạn. Mình để cái nồi này có nước nha nè, mình đã cho vào đây một ít nước ha. Và mình sẽ để cái nước đó nóng rồi đó các bạn. Nước đã nóng rồi mình sẽ để nó vô ha. Các bạn hấp nó trong vòng từ 20 đến 30 phút nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đợi khoảng 20 phút nữa là nó cho chín rồi đó các bạn. Hấp nãy giờ được 20 phút rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ dỡ cái nắp nó ra ha. Bây giờ như thế này thì nó cũng đã được rồi đó các bạn. Mình hấp được 20 phút vậy là xong rồi. Mình sẽ tắt bếp ha. Mình lấy nó ra nha các bạn. Đó,
Bây giờ mình sẽ tắt bếp, mình lấy nó ra mình để cho nó nguội nha. Gian mà mình đợi cái phần những cái cuốn xúc xích của mình nó nguội ha. Bây giờ mình phải pha cái nước sốt để mà mình tạo cái màu cho nó đẹp nha các bạn. Rồi bây giờ trước tiên mình sẽ cho đường vô ha. Mình cho 2 muỗng rưỡi canh đường này các bạn. Tiếp đó mình sẽ cho 2 muỗng canh dầu hào ha. Một muỗng canh hạt niêm. 2 muỗng canh nước tương. 1 muỗng canh dầu gất nha các bạn. Các bạn không có dầu gất các bạn có thể thay màu điều ha. Và 1 muỗng dầu mè. Rồi các bạn cho 20 ml nước lọc nha các bạn. Rồi giờ mình sẽ bắt bếp lên. Đó, mình bắt bếp lên rồi mình để cho nó tan hết các phần gia vị này nha các bạn. Với lại cho nó sánh lại á, cho nó kẹo lại bớt đó các bạn, để mình quét lên cái phần quét lên cái phần xúc xích, mình tạo cho cái màu nó đẹp hơn nha. Rồi bây giờ nó đã sôi, nó đã sánh lại, vậy mình sẽ tắt bếp thôi đó. Nó đã kẹo lại rồi nè các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi quét lên cái phần xúc xích mình nha. Các bạn, cái phần xúc xích của mình bây giờ nó cũng đã nguội rồi nè nha. Rồi mình sẽ cắt nó ra nha, tháo những cái miếng khăn này ra. Các bạn, đây là một cái cọng xúc xích của mình nè ha. Giờ mình sẽ tháo như thế cho đến hết những cái này ra nghe các bạn. Rồi đây là những cái đoạn xúc xích mình đã hấp và giờ mình đã ấy xong rồi nè các bạn. Cái phần này ha, thì các bạn dùng cọ, hoặc là các bạn có thể dùng cọ để mình quét lên những cái đoạn xúc xích này của mình ha. Nè, các bạn dùng cọ các bạn quét lên như thế này nè. Mình ở đây thì mình sẽ mình không có cọ, cho nên mình sẽ như thế này. Hoặc là mình có thể mình cho nó vô trong cái này luôn các bạn. Tại vì cái chả này nó hơi bị nóng mà, nên mình sẽ lăn nó vô như thế này luôn nè các bạn. Các bạn thấy cái màu vàng lên rất là đẹp ha. Các bạn quét thì cho nó đỡ dính một xíu, mình nhúng thì nó hơi bị nhiều đó các bạn. Mình cho nó ra một cái mâm khác. Rồi các bạn để cho nó khô, rút ráo nước ha. Các bạn làm như thế cho đến hết những cái đoạn xúc xích, những cái đoạn xúc xích của mình nha các bạn.